Xin chào các bạn. Có một ý kiến cực đoan cho rằng giáo dục lịch sử của Trung Quốc có nhiều thứ nhảm nhí là vì tuyên truyền cho chính phủ, là vì tẩy não, là vì ngu dân. Theo mình, thật ra đối với tất cả quốc gia trên thế giới, giáo dục lịch sử trong cấp 1, cấp 2 và cấp 3 đều có mang mục đích là nuôi dưỡng ý thức dân tộc và lòng yêu nước, không có khả năng hoàn toàn khách quan. Tuy nhiên, mục đích chân chính của giáo dục lịch sử là vì tạo tạo năng lực là có thể nhận thức mô hình lịch sử. Theo tác giả của sử ký, tức là Tư Mã Thiên, học lịch sử là vì nghiên cứu quan hệ giữa công nghệ và ông trời, thông suốt sự thay đổi từ cổ đến今. Nói đơn giản là vì muốn phát hiện quy luật và mô hình của lịch sử. Nhưng mấy các bạn chú ý, câu hỏi của Tư Mã Thiên là dành cho những người trí thức của Trung Quốc ngày xưa, không phải là đối với những người bình thường tương tự như mình. Vào ngày bây giờ, muốn học tập và nghiên cứu lịch sử khách quan trên toàn thế giới đều chỉ có thể là công việc của Trần Đại Học. Khi mình du học ở Đài Loan, khi đó mình học ở môn khoa lịch sử trong lớp học đầu tiên, thầy giáo mình nói với tất cả học sinh rằng những thứ mà các em học trong trường học hồi trước đều là nói xạo. Đó là câu nói nguyên bản của thầy giáo mình ở Đài Loan. Tại vì khi đó Đài Loan có phong trào muốn loại bỏ những ý thức hệ mà do Quốc dân Đảng để lại, có cải cách giáo dục. Thầy giáo mình là một trong những người biên soạn sách giáo khoa lịch sử mấy. Ông ấy chủ trương, không chỉ là ông ấy chủ trương, có nhiều người trí thức chủ trương rằng Đài Loan nên loại bỏ các nhận thức lịch sử của Quốc dân Đảng. Các nhận thức lịch sử của Quốc dân Đảng cho rằng Trung Quốc là một văn minh vĩ đại, trong đa số thời gian Trung Quốc là một quốc gia thống nhất, cho nên tuy bây giờ Trung Quốc và Đài Loan phân chia, nhưng trong tương lai chắc chắn sẽ thống nhất lại và Trung Hoa dân tộc sẽ phục hưng lại. Đó là giáo dục lịch sử của Quốc dân Đảng ở Đài Loan ngày xưa. Bây giờ đại đa số người trẻ Đài Loan đều không muốn thống nhất với Trung Quốc rồi. Thật ra, các nhận thức lịch sử này không phải phát minh bởi Quốc dân Đảng mà là do một nhà tư tưởng có tên là Lương Khải Siêu phát minh ra. Lương Khải Siêu sinh năm 1873, qua đời vào năm 1929. Lương Khải Siêu là người đầu tiên chủ trương sự cải cách của nhà Thanh, và sau khi nhà Thanh sụp đổ, ông ấy có phản đối Trung Quốc đi theo chủ nghĩa xã hội như Liên Xô. Theo ông ấy, khi đó Trung Quốc không có tình hình đấu tranh giai cấp, khi đó là chỉ năm 1920. Theo ý tưởng của Lương Khải Siêu, cuộc đấu tranh giai cấp là chỉ giai cấp công nhân đấu tranh với giai cấp tư sản. Nhưng đối với Trung Quốc khi đó, cả giai cấp công nhân và giai cấp tư sản đều không phát triển lắm. Tại vì nền công nghiệp của Trung Quốc khi đó quá tệ, chỉ có một số người rất ít có làm việc ở nhà máy. Đại đa số người dân đều là nông dân hay thương nghiệp, cũng không có giai cấp tư sản giàu có. Theo Lương Khải Siêu, Trung Quốc khi đó nên phát triển công nghiệp của bản thân mình trước, tức là xây dựng kinh tế trước. Cái này là câu nói nguyên bản của Lương Khải Siêu, mình chỉ là phiên dịch thôi. Tại sao châu Âu có chủ nghĩa xã hội? Đó là sinh ra từ cách mạng công nghiệp. Tại vì tổ chức công nghiệp phát triển một cách khập khiễng. Tổ chức công nghiệp là chỉ những nhà máy và công ty. Càng phát triển càng làm hại các nhà chủ nghĩa xã hội nghĩ ra các biện pháp để cải chỉnh nó. Họ có nói đúng vấn đề và biện pháp. Ở Trung Quốc là không có công nghiệp. Nếu muốn lấy nó áp dụng, chưa kể đến những hậu quả tệ hại. Sự đau đầu nhất là không nói đúng vấn đề và biện pháp. Mình lấy mấy ví dụ nếu muốn học theo họ là chỉ học theo châu Âu. Tổ chức một công đoàn để chống lại giai cấp tư sản, trước khi đó phải hỏi một câu hỏi: trong nước ta có giai cấp tư sản không? Nếu không thì là không thực tế. Những quân phiệt và quan liêu mà có số tài sản mấy triệu, họ được coi là giai cấp tư sản không? Trong tổng số sản xuất của các nước khác, các nước khác là chỉ châu Âu, sản xuất của nhà tư sản có chiếm phần rất nhiều và quan trọng. Còn những quân phiệt và quan liêu trong Trung Quốc khi đó, lừa tiền và cấp tiền bằng tay trái, xài tiền vào những thứ không có sản xuất bằng tay phải, họ có xứng đáng được coi là nhà tư sản không? Và những người làm thương mại mà không có vi phạm pháp luật, họ siêng năng kinh doanh một công ty, đang cạnh tranh với sản phẩm nước ngoài, bận rộn quá, đau đầu quá, chúng ta cứ nói họ là giai cấp tư sản, công kích họ là trái với lương tâm. Ở trên là quan điểm của Lương Khải Siêu vào năm 1920. Dù sao sau 30 năm nữa, Trung Quốc thành công đi theo chủ nghĩa xã hội, xây dựng tân Trung Quốc. Và các nhận thức lịch sử Trung Quốc chắc chắn là trái ngược với Lương Khải Siêu. Tại vì theo Lương Khải Siêu, Trung Quốc không cần triển khai cuộc đấu tranh giai cấp. Tại vì nền công nghiệp Trung Quốc quá tệ, không có sự phân chia giai cấp. Cùng theo lực lượng cách mạng Trung Quốc khi đó, Trung Quốc đã có sự phân chia giai cấp giữa giai cấp tư sản và giai cấp công nhân rồi. Xã hội Trung Quốc đã phát triển đến một giai đoạn là từ xã hội chủ nghĩa tư sản chuyển sang xã hội chủ nghĩa xã hội. Theo giáo dục lịch sử của Trung Quốc sau năm 1950, trước nhà Thanh,
Trung Quốc là xã hội công xã, sau nhà Thân, Trung Quốc là xã hội nô lệ, sau nhà Tần, Trung Quốc là xã hội phong kiến. Sau năm 1840, vì tiếp xúc với phương Tây, Trung Quốc bước vào giai đoạn của xã hội chủ nghĩa cơ bản. Sau năm 1950, Trung Quốc bắt đầu xây dựng xã hội chủ nghĩa xã hội. Theo cái nhận thức lịch sử này, lịch sử Trung Quốc là một quá trình của cuộc đấu tranh giai cấp và Trung Quốc sau năm 1950 sẽ càng ngày càng tốt, tại vì giai đoạn chủ nghĩa xã hội là giai đoạn cuối cùng của xã hội nhân loại, là giai đoạn cấp tiến nhất của nhân loại. Mấy các bạn chú ý, theo cái nhận thức lịch sử này, Trung Quốc không nên kêu gọi rằng Trung Quốc sẽ phục hưng lại, Trung Hoa dân tộc sẽ phục hưng lại. Tại vì Trung Quốc đã bước vào giai đoạn cuối cùng của xã hội nhân loại rồi. Cùng muốn phục hưng gì? Những lịch sử quá khứ đều là giai đoạn lạc hậu của nhân loại, có gì đáng phục hưng nên bỏ qua, chỉ nhìn vào tương lai. Ý tưởng mà muốn phục hưng văn minh Trung Hoa đó là cái nhận thức lịch sử của Quốc dân Đảng là do Lân Khải Siêu phát minh ra. Họ không đồng ý lịch sử Trung Quốc là một quá trình của cuộc đấu tranh giai cấp. Theo họ, lịch sử Trung Quốc là một quá trình phát triển và thực hiện giá trị nho giáo. Tại vì nho giáo không coi trọng khoa học cho nên mới lạc hậu hơn phương Tây. Nếu bây giờ học tập khoa học rồi thì sẽ phục hưng lại. Thế các bạn có thấy một điều kỳ lạ không? Bây giờ Trung Quốc vừa trách nhiệm lịch sử đấu tranh giai cấp, vừa trách nhiệm lịch sử phát triển nho giáo, vừa nói rằng muốn phát triển chủ nghĩa xã hội, vừa nói rằng muốn phục hưng Trung Hoa dân tộc. Thật ra hai điều này là có mâu thuẫn với nhau. Thế tại sao nhiều người Trung Quốc không thấy có sự mâu thuẫn này? Tại vì họ thiếu giáo dục dân văn, không biết chủ nghĩa xã hội là gì, cũng không biết giá trị nho giáo là gì, không biết phát triển chủ nghĩa xã hội ý là gì, cũng không biết phục hưng Trung Hoa dân tộc ý là gì. Chỉ là người ta cứ nói vậy và họ nghe lâu rồi cũng làm theo nói vậy. Theo mình đó không có khác biệt gì với chim vẹt. Chim vẹt nghe thấy người ta nói gì lâu rồi cũng sẽ nói theo, nhưng hoàn toàn không biết ý nghĩa của nó mà mình nói ra. Nhưng đó cũng không phải là một vấn đề lớn, không phải là mỗi người đều đủ điều kiện để thấu hiểu những khái niệm phức tạp trên toàn thế giới đều là vậy. Mình không có ý nói rằng cái nhận thức lịch sử nào là đúng hay sai. Theo mình, hai bên đều có điểm yếu và điểm mạnh. Quan trọng là có thể nhận thức đúng mục đích mà mình muốn và biện pháp mà mình sẽ áp dụng. Theo nhận thức lịch sử của cuộc đấu tranh giai cấp thì mục đích của lịch sử Trung Quốc là tiến hóa đến xã hội chủ nghĩa xã hội. Biện pháp là tiêu diệt sự phân chia của giai cấp. Trong cái nhận thức lịch sử này chỉ có phân biệt giai cấp, không có phân biệt văn hóa. Tức là nếu Trung Quốc có thể tiêu diệt tất cả giai cấp thì dù là sẽ mất đi tất cả văn hóa tổ tiên cũng là xứng đáng. Không cần gìn giữ văn hóa truyền thống nào, cũng không cần kêu gọi người ta đã chiếm đoạt văn hóa truyền thống của họ. Theo nhận thức lịch sử của cuộc phục hưng Trung Hoa dân tộc thì mục đích là phục hưng Trung Hoa dân tộc, biện pháp là phát triển hay gìn giữ văn hóa truyền thống. Trong cái nhận thức lịch sử này không có phân biệt giai cấp, chỉ có phân biệt văn hóa. Tức là nếu Trung Quốc có tạo nên một giai cấp tư sản khổng lồ, nhưng nếu họ có thể gìn giữ và phát triển văn hóa truyền thống thì họ cũng nên được người ta tôn trọng và ngưỡng mộ. Bây giờ Trung Quốc vừa kêu gọi chủ nghĩa xã hội, vừa kêu gọi phục hưng Trung Hoa dân tộc. Thật ra đó là tình hình sau năm 2002. Tại vì đến năm 2002, trong nội quy của Đảng Cộng sản Trung Quốc mới có xuất hiện từ ngữ Trung Hoa dân tộc. Và Trung Hoa dân tộc vốn là đại diện ý thức hệ của Quốc dân Đảng. Theo mình, hình như bây giờ Đảng Cộng sản Trung Quốc có bị ảnh hưởng bởi ý thức hệ của Quốc dân Đảng, có kiểu lúng túng với cái nhận thức lịch sử vốn có của mình. Và điều đó có lẽ phản ánh rằng hình như người tinh hoa Trung Quốc có kiểu là không thể phân biệt thần thoại và hiện thực trong ý thức hệ của mình, cho nên không thể hành động một cách lý tính. Và mình sẽ giải thích điều đó trong video hội viên. Hy vọng có thể các bạn trong video hội viên. Cảm ơn.